11 tháng 10, Tổng thống Mỹ ông Donald Trump tuyên bố rằng mình đã hết COVID-19 và không còn khả năng lây nhiễm cho người khác. Trước đó, bác sĩ Nhà Trắng Sean Conley ra thông báo nói rằng Tổng thống không còn khả năng lây truyền virus corona cho người khác. Ông không cho biết liệu Tổng thống có xét nghiệm âm tính với virus hay không. Dù cuộc tranh luận lần thứ hai giữa các ứng cử viên Tổng thống đã bị hủy bỏ, chiến dịch của ông Trump đang lên kế hoạch để nhà lãnh đạo dự một số buổi tuần hành ở các bang vào tuần này. Sau sự kiện ở Nhà Trắng vào ngày 10 tháng 10, đánh dấu sự xuất hiện trở lại lần đầu tiên của Tổng thống Trump kể từ khi mắc COVID-19, ông sẽ tham gia meeting ở Florida vào ngày 12 tháng 10. Hàn Quốc đã quyết định nới lỏng một số quy định về giãn cách xã hội trong bối cảnh các ca mắc COVID-19 mới giảm mạnh trong vòng 2 tuần vừa qua. Theo quyết định trên, nước này sẽ hạ mức giãn cách xã hội từ cấp độ 2 xuống cấp độ 1 trên toàn quốc, bắt đầu từ ngày 12 tháng 10. Việc nới lỏng trên đồng nghĩa các địa điểm vui chơi giải trí như là hộp đêm, quán bar có karaoke, các cửa hàng phục vụ buffet, phòng tập thể dục và các trường luyện thi lớn với hơn 300 học sinh theo học có thể được mở cửa trở lại. Khán giả cũng sẽ được phép tới xem các trận đấu thể thao nhưng không vượt quá 30% sức chứa của sân vận động và phải tuân thủ các hướng dẫn về phòng chống dịch bệnh. Mới đây, các bảo tàng quốc gia trên khắp Kenya đã mở cửa trở lại sau 7 tháng đóng cửa do đại dịch COVID-19. Đồng thời, các hoạt động nghiên cứu xây dựng bảo tàng dưới nước và các công trình khảo cổ khác cũng đã được kích hoạt trở lại. Do không có nguồn thu từ vé tham quan, sau khi Kenya đóng cửa tất cả các bảo tàng quốc gia, nên các hoạt động sửa chữa và bảo dưỡng buộc phải tạm ngừng. Việc mở cửa lại cho khách du lịch được kỳ vọng sẽ xoa dịu cuộc khủng hoảng tài chính của Bảo tàng Quốc gia Kenya và đưa nhiều công trình khảo cổ học trở lại hoạt động. Một trong những khu vực nghiên cứu bị ảnh hưởng là khu di sản dưới nước. Chúng tôi đang đề xuất xây dựng một bảo tàng dưới nước ở vùng biển Kenya. Chúng tôi bị ảnh hưởng nghiêm trọng khiến nghiên cứu phải dừng lại. Giờ đây mọi việc trở nên dễ dàng hơn. Việc đến thực địa gặp gỡ ngư dân và thảo luận, thực hiện các công việc khảo sát khảo cổ học cũng đã được tạo điều kiện. Để đảm bảo an toàn cho khách du lịch và nhân viên, bên cạnh việc kiểm tra nhiệt độ cơ thể và khử trùng thường xuyên, thì các bảo tàng còn đặt nhiều bảng thông báo để nhắc nhở mọi người giãn cách xã hội. Các bảo tàng quốc gia cũng đã khởi động một dự án triển lãm trực tuyến để mọi người có thể thưởng thức nghệ thuật tại nhà. Đại dịch COVID-19 đang ảnh hưởng tới mọi ngành nghề trong xã hội. Để đối phó với những tác động của đại dịch, thay vì chở hành khách, nhiều tài xế taxi tại Nhật Bản đang chuyển sang dịch vụ vận chuyển đồ ăn để đảm bảo thu nhập. Dịch bệnh COVID-19 khiến nhiều ngành kinh doanh rơi vào bế tắc, đặc biệt là ngành taxi. Thế nhưng các hãng điều hành taxi tại Nhật Bản lại may mắn hơn. Chính phủ Nhật Bản hồi tháng 4 đã cho phép các hãng taxi triển khai hình thức giao đồ ăn để bù đắp doanh thu sụt giảm do không có khách trong mùa dịch. Bất chấp dịch bệnh, chiếc taxi của anh Rin vẫn đều đều lăn bánh trên đường phố ở Yokohama, Nhật Bản. Khách hàng của anh hôm nay là những gói đồ ăn. Lượng khách mỗi ngày chưa bằng một nửa so với trước khi dịch bệnh bùng phát, nhưng giờ tôi có thể giao đồ ăn khi không có khách, nên thu nhập cũng được đảm bảo hơn. Tính đến tháng 9 năm nay, hơn 1.700 công ty taxi, chiếm 1/4 tổng số hãng taxi của Nhật Bản, đã có giấy phép để cung cấp dịch vụ giao đồ ăn. Nhờ dịch vụ taxi giao đồ ăn, công ty bắt đầu có một số dấu hiệu phục hồi về doanh thu, hiện đã đạt được khoảng 70 đến 80% doanh thu so với trước khi có dịch. Không chỉ có các hãng taxi, các nhà hàng cũng được hưởng lợi từ dịch vụ này và đã phục hồi do bán được hàng nhờ hoạt động giao đồ ăn của đội ngũ taxi. Những ngày gần đây, dư luận bất ngờ xôn xao khi một người mẫu Nhật Bản khoe những hình ảnh so sánh bản thân 10 năm trước và hiện tại. Đó chính là Nonoka Sakurai, năm nay 29 tuổi. Trước đó, sự tủi nhục do bị chỉ trích nhan sắc, cô gái Nonoka Sakurai đã quyết định thực hiện hơn 100 ca phẫu thuật để có được nhan sắc mỹ miều. Nonoka Sakurai chia sẻ rằng thời còn đi học, cô thường xuyên bị bạn bè bắt nạt. Nonoka Sakurai phải chịu đựng những trò đùa quái ác như là hắt nước vào người, lén giấu đinh trong giày của cô. Thậm chí không ít người còn thẳng thừng chế giễu Nonoka Sakurai có ngoại hình không khác gì một con khỉ đột. Tuy nhiên, sự tủi nhục đó lại là động lực khiến Nonoka Sakurai có thêm quyết tâm cải tạo nhan sắc của chính mình. Năm 19 tuổi, Nonoka Sakurai bắt đầu tìm đến phẫu thuật thẩm mỹ. Sau hơn 100 ca phẫu thuật suốt 10 năm qua, dung mạo của cô gái đã gần như khác hẳn trước đây. Song song với chuyện dao kéo, Nonoka Sakurai còn thay đổi cách ăn mặc, trang điểm tinh tế hơn.
Trong một số chương trình truyền hình, Nonoka Sakurai từng chia sẻ rằng để có nhan sắc như hiện tại, cô đã phải chi trả hơn 20 triệu yên, tương đương với khoảng 4,4 tỷ Việt Nam đồng theo tỷ giá hiện tại, nhưng cô hoàn toàn hài lòng với kết quả này. Tuổi trẻ vốn là thời gian cho những trải nghiệm, những bài học mới và cũng là thời gian cho những thanh niên mang đầy nhiệt huyết thể hiện bản thân mình. Tại Afghanistan, một cô gái mới chỉ 18 tuổi nhưng đang chinh phục những đỉnh núi cao hiểm trở của vùng đất này, với hy vọng rằng có thể xây dựng một hình ảnh đẹp về phụ nữ Afghanistan với thế giới. Những sườn núi treo leo lạnh lẽo này đã quá quen thuộc với võ sĩ Fatima Sultani. Cô gái mới chỉ 18 tuổi này đã cùng những người bạn không ít lần chinh phục những ngọn núi hiểm trở ở Afghanistan. Cho đến nay, Fatima và những người bạn của cô đã chinh phục được 4 đỉnh núi, một trong số đó là đỉnh Nosak, được cho là một trong những đỉnh núi khó chinh phục nhất trên thế giới và là đỉnh núi cao nhất Afghanistan với độ cao gần 7.500 mét so với mực nước biển. Giờ đây đứng trên đỉnh núi, cô đã bắt đầu suy nghĩ về mục tiêu tiếp theo của mình. Mục tiêu tiếp theo của chúng tôi là đỉnh Misami. Nếu thành công, mục tiêu sau đó của chúng tôi là sẽ bay tới Nepal để chinh phục nóc nhà của thế giới, đỉnh Everest. Mong rằng thần linh sẽ phù hộ. Chúng tôi sẽ là những người Afghanistan đầu tiên chinh phục đỉnh Everest. Chúng tôi đã thử kêu gọi sự hỗ trợ từ chính phủ cho kế hoạch này để chúng tôi có thể mang vinh quang về cho đất nước. Nhóm leo núi của Fatima gồm có 9 thành viên, trong đó có 3 thành viên là nữ. Những cô gái trẻ đầy nhiệt huyết này hy vọng hoạt động chinh phục những đỉnh núi của mình có thể làm mới hình ảnh của người phụ nữ tại Afghanistan, thể hiện rằng phụ nữ Afghanistan cũng rắn giỏi và vô cùng mạnh mẽ. Mục đích chính của chúng tôi đó là thể hiện sức mạnh của phụ nữ Afghanistan và nói rằng phụ nữ hoàn toàn có thể làm các công việc giống như đàn ông. Ý tưởng này đến với tôi khi tôi phát hiện ra rằng có rất nhiều phụ nữ nước ngoài đã đến Afghanistan để chinh phục những ngọn núi như thế này. Và thế là tôi tự hỏi, vậy tại sao chính phụ nữ sinh ra tại Afghanistan lại không thể thực hiện những điều đó? Những hủ tục định kiến đối với phụ nữ tại Afghanistan đã thay đổi trong những năm qua. Giờ đây, phụ nữ Afghanistan đã có thể tham gia nhiều hoạt động hơn trong xã hội. Những hoạt động trước đây bị cấm hoàn toàn đối với phụ nữ như lái xe, tập gym, chơi thể thao, những công việc như cảnh sát, thì giờ đã chứng kiến sự có mặt của những cô gái Afghanistan. Mặc dù vậy, tư tưởng trọng nam khinh nữ tại đất nước Trung Đông này vẫn chưa hoàn toàn bị xóa bỏ. Nhiều người lo sợ rằng những định kiến có thể gây cản trở cho hoạt động của Fatima hay thậm chí cả sự an toàn của cô. Tôi không hề cản trở hoạt động thể thao của con gái. Tôi nói với Fatima rằng nó có thể làm bất cứ thứ gì mình muốn và tôi sẽ luôn ủng hộ nó nhiều nhất có thể. Tuy nhiên, chúng tôi đã chứng kiến một vài vụ việc gây hoang mang. Một số người nổi tiếng như Fatima đã bị ám sát bởi Taliban. Điều này khiến cho tôi vô cùng lo lắng cho sự an toàn của con gái mình. Phiến quân Taliban không cho phép phụ nữ chơi thể thao, thậm chí chúng còn không cho phép phụ nữ ra khỏi nhà. Thế nhưng đối với Fatima, chính những định kiến lạc hậu đó lại tiếp thêm sức mạnh thôi thúc cô phải đạt được những mục tiêu mà mình đã đặt ra. Khi tôi trở thành một vận động viên võ thuật, tôi đã biết rằng mình sẽ phải đối mặt với những khó khăn trong tương lai. Ví dụ thế lực Taliban có thể cấm phụ nữ chơi thể thao, nhưng kể cả thế, để vinh danh màu cờ sắc áo của Tổ quốc, tôi vẫn sẵn sàng chấp nhận những thử thách này. Thậm chí tôi kêu gọi sự ủng hộ của lực lượng Taliban đối với kế hoạch leo núi này, với mục tiêu chung là nâng tầm vị thế đất nước, vẽ lên một hình ảnh đẹp với thế giới về con người Afghanistan. Khi không mải mê chinh phục những ngọn núi, Fatima là một võ sĩ chuyên nghiệp và là một thanh niên tích cực trong các hoạt động cộng đồng, đặc biệt là trong phong trào xóa bỏ tư tưởng trọng nam khinh nữ trong xã hội Afghanistan. Bằng nhiệt huyết cháy bỏng, Fatima vẫn đang tiếp tục sứ mệnh truyền lửa cho biết bao phụ nữ Afghanistan dám khẳng định vị thế của mình trong xã hội.